Đố các bạn có bao nhiêu những câu mà không phù hợp với thời thế thế thời ngày nay? Có trí thì ham học, bất trí thì ham chơi, trí khôn tạo nên người, đức nhân tìm ra bạn, thành đạt nhờ đức dày, lắm lắm làm lên nhờ có thầy, đủ đầy nhờ có bạn, gái ngoan nhờ đức hạnh, trai mạnh nhờ lực cường, tươi đẹp nắm người thương, lực cường nhiều kẻ mạnh, dễ thích nghi thì sống, biết năng động thì nên, đủ tài trí làm nên, đủ sức bền thì thắng, biết mình khi hoạn nạn, hiểu bạn lúc gian nguy, nghèo hèn bởi tự ti, ngu si vì tự phụ, tài đức cao hơn phú, hạnh phúc đủ hơn giàu, sống trung tín bền lâu, tình nghĩa sâu hạnh phúc, đủ tài thì đỡ cực, đủ sức thì đỡ nghèo, dốt nát hay làm theo, hiểu biết nhiều thì lợi, hỏng việc thì hấp tấp, va vấp bởi vội vàng, cảnh giác với lời khen, bình tâm nghe lời trách, quá nghiêm thì ít bạn, dễ dãi bạn khinh nhờn, không hứa hão là khôn, không tin sằng ít vạ, làm ơn đừng mong trả, được ơn nhớ đừng quên, nhu nhược bị ép chèn, quá cương thì bị gãy, cái quý thì khó thấy, dễ thấy thường của tồi, của rẻ là của ôi, dùng người tội sinh vạ, đẹp lòng hơn tốt mã, lên lền nã hơn kiêu kỳ, thận trọng từng bước đi, xét suy khi hành động, hiểu biết nhiều dễ sống, luôn chủ động dễ thành, thận trọng trước lợi danh, giữ mình đừng buông thả, tránh xa phường chí trá, tai vạ bởi nể nang, tài giỏi chớ khoe khoang, giàu sang đừng kênh kiệu, học bao nhiêu vẫn thiếu, học bao nhiêu chẳng thừa, nhân đức nhờ bán mua, được thua không nản chí, nhân đức nhờ bán mua, làm gì có cái chuyện bán mua nhân đức bao giờ, bán mua người ta chỉ bán mua hàng hóa, dùng từ kể cả nghĩa đen và nghĩa bóng, xin lỗi. Được thua không lản chí, đủ đức tài bớt lụy, đủ dũng khí chẳng hàng, có vợ đảm thì sang, có bạn vàng thì quý, đói nghèo vì bệnh sĩ, quẫn trí dễ làm liều, tỉnh táo với tình yêu, biết điều khi yếu thế, lo việc nhà chớ kẻ, ân nghĩa chớ đếm đong, người phúc tộc lộc nhờ nguồn, sống bất nghĩa tai ương, sống bất thường tù ngục, phải cầu xin.